Mến chào cô chú và anh chị trở lại với kênh Nông Dân Thành Công. Thì hôm nay kênh Nông Dân Thành Công sẽ quay cập nhật cái vườn mít và cái cách đi phân để nuôi trái mít nhỏ cho cô chú anh chị mình tham khảo. Thì vườn mít này bữa mình cũng chặn đọt hết cử anh chị. Bữa nay lá nó già chậm màu lại cho nè. Thì có cây thì nó xuống trái, có cây thì mới có bông anh chị, nó cũng không đồng loạt. Như cây này thì nó quay cho cô chú anh chị mình xem. Cái này thì nó đang thụ, trái này nó mới thụ phấn xong nè. Còn trái này thì đang thụ phấn nè chị. Trái này mấy trái này nó buông đòn thấy cũng đẹp nè. Trái đó thì đòn dài thòn. Chờ cho nó thụ phấn xong đi rồi cái mình rải phân. Để cho nó thụ phấn ba trái này xong nên chị, rồi mình rải phân cho nó ngậm phấn từng lõi mình hãy đi trước trái, đừng có trước sớm quá nó bị giật trái. Cho nó ngậm phân vô nó nuôi cái trái này cho nó đầy đủ dinh dưỡng đi, rồi bắt đầu mình đi chiết. Chút xíu nữa mình sẽ chia sẻ cái phân, cái hàm lượng đi như thế nào anh chị. Có cây này, mấy trái này trái lớn lúc trước nè, nó cũng xuống nè. Đó, có trái có ấy này xuống bông, bông mập mập không anh chị. Rồi mình nuôi cái bắp bông luôn cho nó mập lên. Có cây thì xuống trái, có cây thì nó có bông, có cây thì nó cũng chưa ra anh chị. Như mấy cây này nó mới có lú ra không à, tại vì mấy cây này nó dạng nó phượt lên quá đó, nó non quá đó, thì nó chưa có xuống. Mấy cây nào mà cái lá nó già lại nó mới xuống trái. Cây này chặn này lá bên đây cũng hơi già nè, còn một hai đọt non ở đây nữa, chắc phải chặn thêm cử nữa anh chị ơi. Chặn thêm cử nữa nó mới đủ cái chẩn nó mới phơi nè. Đang xuống trái nè. Ở giai đoạn xuống trái con này, xuống trái vẫn bằng cụm tay á, thì đang thụ phấn xong rồi á, thì anh chị cần phải cung cấp đầy đủ cái dinh dưỡng cho nó. Tại vì cái này cũng mùa mưa á anh chị, thì nó cũng mưa quá, mưa cái nó giọt cái đọt lên nó truyền cái dinh dưỡng đó lên trên cái đọt, nó nuôi nó phân tán dinh dưỡng ra rất là nhiều. Do đó nếu mà mình không có tập đầy đủ dinh dưỡng á, thì nó sẽ làm giật và méo trái mình anh chị. Cái này 3 trái là thụ phấn được 2 trái nè, cái này cũng dài đầu anh chị. Đó, chắc mình bỏ trái này quá, lấy trái nhất thấy nó dài quá. Trái này thì cũng đang thụ phấn. Nếu mà trong cái trái như gì mà mình dinh dưỡng mà nó đi trên cái đọt đó, nó truyền chỉnh nhiều quá anh chị, mà mình chiết trái thì nó sẽ bị giật. Do đó cần phải cung cấp đầy đủ cái hàm lượng dinh dưỡng ở dưới cho đang nuôi mấy cái trái mít này trong cái giai đoạn này. Nó cần dinh dưỡng rất là nhiều anh chị, để nó phát triển về cái chiều dài anh chị, cái chiều ngang anh chị, nó phát triển cho trái nó lớn lên á. Do đó cần phải cung cấp dinh dưỡng cho nó. Dàn lá thì nó phải xanh đen gì nè anh chị. Đó, phải giữ cái dàn lá đừng cho nó đi đọt nhiều quá. Mình phải quản lý khống chế cái lượng đọt này thì cái trái nó mới đạt hiệu quả anh chị. Để nó đi nhiều quá. Đây cây này cũng mới xuống bông nè. Mấy trái đợt trước nè, đợt trước nói chung trái không đẹp không chị ơi. Chung trái tạm được thôi, chứ cái đợt mà tháng 2 tới giờ đó, để tới giờ nó chậm lớn quá. Tháng đó làm sao mà trái nó xuống, trái nó cuốn xanh nhiều, nó chậm lớn. Có cái tháng này thì trái tương đối được nè, tương đối im nè. Mới thụ phấn, trái này mới đang thụ phấn nè, trái nhất thụ phấn xong nè. Trái thứ hai này thấy đẹp nè, trái hai gai nhỏ đều gan luôn nè. Trái thứ nhất thì gai cũng gai nó hơi lớn hơn tí. Đó. Dưới đây cũng 3 trái nè, 3 trái nè, trái nhất thụ phấn rồi nè. Đó. Trái thứ hai cũng thụ rồi nè, trái thứ hai thì nó hơi lõm chỗ này một chút. Lõm chỗ này là lý do là nó thụ phấn anh chị, nó cặp vô cái trái thứ ba này nè, nó cặp vô cái mé trong này nè, cái nó bị rớt phấn chỗ đây nè, nó bị cái này nó cọ, nó làm rớt phấn á, cái nó hơi bị lõm chỗ này chút xíu. Mà trái thứ hai thì thấy bên đây nguyên cái bên đây thì đều hơn. Trái thứ nhất thì nó tương đối, nó thụ phấn nó tương đối đều nè, nhưng mà cái gai thì nó hơi to một tí. Để nó thời gian nữa đi mình coi sao rồi mình tỉa chị. Cây này tới 3 đầm.
3 lùm trái. Ở thời gian này thì mình cần tập trung đi dinh dưỡng cho nó chị, dinh dưỡng để cho nó nuôi trái, cho nó bung cái trái ra. Mấy chỗ này xuống bông có tội luôn nè. Thì đó mình sẽ tiễn mấy cái bông lại, bông nào ốm mình tiễn lại, nhưng cái bông này mình chờ lại nè. Đó, nung dinh dưỡng lên rồi bắt đầu nó mập. Đây cái bông mập nó đang ra trái nữa. Nung dinh dưỡng vô. Rồi ở trên mình xịt xương mình chặn đọt xương chị. Cái đọt này nó quan trọng, nó quyết định là cái trái tròn hay méo, là do cái đọt này anh chị. Cái đọt này nè, cái đọt này đi quá là rốt cuộc là nó hút lên, nó nuôi dinh dưỡng, nó phân tán nó dinh dưỡng lên, nó truyền lên trên cái đọt là nó dưới giật trái, méo trái liền. Đó. Nguyên một cái hệ thống trái nè, nhưng mà cái cây này sao nó xuống trái thì nó cuốn không đẹp, không cuốn hơi dài, cuốn cây vậy. Cây này xuống cuốn cây nhiều nè, có cuốn ở đây 2 cục nè. Rồi còn chọn cái trái ở đây, cái đang thụ phấn cũng gần xong rồi. Đó là chọn trái này nữa mà tiễn lại, nó cuốn cục này, đây là 2 cuốn dài luôn. Cây này nhỏ chắc để trái một anh chị, cây này để 2 trái cũng được thôi, để trái một xuống nhiều gì chứ nữa, nó thụ phấn xong mình lấy lại trái. Có cây thì nó cũng xuống bông, rất là bông nhiều chị. Còn 2-3 bông, 3-4 bông đạt là được rồi. Mình xịt phân mình dưỡng nó, với lại mình đi phân mình dưỡng nó cho nó sung lên, trái bự xịt xịt ngừa nấm bệnh, rồi sâu gầy, rồi xịt dinh dưỡng nuôi cái bắp bông của anh chị, cho nó trái nó lớn lên. Cái mình nung phân thì phân thì mình đi phân hữu cơ thì mình rải cho cây khoảng 1 kg vậy chị. Còn cái phân 20 thời điểm này mình nuôi là 20-15. Thời điểm này thì phát chuyển về cái chiều dài của trái vậy, cần đạm nó cỡ khoảng 20 là được. Đó, trái này. Cái này mình cho 20% đạm, rồi lăn 20, kali 15. Rồi thời gian trái mít lên có khoảng 5-6 kg, 4-5 kg gì đó, mình đi 3 số vậy cho nó phát triển cái kích thước này lên. Rồi hữu cơ thì đi cây khoảng ký như vậy. Thời điểm này hổm dày cũng mưa nhiều quá, mình chắc trộn cho nó humic vô cho nó phát triển cái hai rễ nó cho mạnh. Đây hai trái cũng đẹp, đang thụ phấn cũng xong hết. Chờ trái thứ 3 này thụ phấn nữa, cái mình sẽ tiễn lựa lại tiễn, trộn humic vô với nấm chi cô đạt ma vô anh chị, chi cô đạt ma vô cho nó thiêu hủy những cái lá này nè, những cái lá mình chỉ cành, có những cái lá khô á, cho nó phân hủy những lá này cho nó mau ra thành phân hữu cơ, cho cây mít mình nó sung. Cái mít nè, vàng mít lá sung lắm chị, nhưng mà mình chặn cái đọt lại cho nó xanh lại, cho nó không có hấp thu dinh dưỡng nhiều. Nó là khi mà nó quang hợp đó, nó mới tổng hợp lên cái chất dinh dưỡng ATP, tổng hợp năng lượng, rồi nó mới truyền xuống nuôi trái. Còn nếu mà anh chị để cái đọt mà đi vượt quá thì nhiệm vụ của cây là nó nuôi đọt trước, rồi mới nuôi nó phân ra, nuôi nó đi lên đọt trước, mình mới phân ra tàn nhánh, tàn ngang đâu, rồi nó mới phân ra, rồi mới, còn nó đưa lên đọt, nó nuôi đọt hết rồi là cái trái mình nó bị giật méo liền. Đó là cái nguyên tắc để mà mình giữ cho cái trái được tròn anh chị, thì mình cần quản lý cái lượng đọt, quản lý lượng đọt cho nó đừng đi quá, mình nuôi trái. Cái này cũng xuống bông. Đó, cái này em cũng để tự nhiên anh chị, phải ở dưới thì mình lúc mình xịt trên đây chặn đọt, còn ở dưới mình giải lăn cái kali trước khoảng 1 tháng anh chị, giải cho nó hấp thụ lên, cái nó tạo mầm qua rồi đó. Kali thì nó cũng làm nhiệm vụ nó chặn đọt lại, tạo những cái mầm qua. Tại mùa mưa này á, cái nó vượt lên quá vượt rồi. Rồi đó thì mình phải hỗ trợ thêm nó, chặn thêm lại cho nó, chứ đừng có đi dinh dưỡng lên đọt nhiều quá. Dinh dưỡng lên đọt nhiều quá thì cái trái nó sẽ bị ốm.
bị giật méo rồi nó bán không được giá anh chị. Bán mít chợ mít bi được không thì nó sẽ rẻ. Qua đây mình sẽ chia sẻ cái phân cho cô chú anh chị mình xem. Thì phân ở đây mình sử dụng phân con cò 20-15 cộng cho TE. TE này là chung quy lượng anh chị. Con này là 20% đạm, 20% lăng và 15% kali. TE này là chữ chung quy lượng anh chị. Đây. Đạm tổng hợp của nó là 20 nè, lăng khẩu hiệu là 20%, kali khẩu hiệu là 15%. Còn đây là độ ẩm bo 100 ppm, kẽm là 150 ppm anh chị, chung quy lượng. Rồi ngoài ra mình còn sử dụng cái phân hữu cơ này nhập khẩu từ Bỉ anh chị. Cái thành phần hữu cơ của nó là 72%, rồi đạm nitrogen của nó là đạm 3,8, lăng 2%, kali lăng 2,1, kali là 2%. Ngoài ra nó còn bổ sung thêm đó là canxi oxit, magie oxit, rồi amino acid, rồi fulvic acid, kali humumat cộng TE nữa anh chị. Cái bao này cũng rất là nhiều thành phần để mình bổ sung vô mình cây, bổ sung khoảng ký ăn cho nó hấp thụ dinh dưỡng để nuôi trái mít được tròn đẹp dài hơn anh chị. Ngoài ra thì cái này thì mình bổ sung theo để mình nó phân hủy một số chất hữu cơ trong đất mình anh chị, những cái lá mục rồi đó, cỏ rồi đó, gom cả cỏ rồi đó. Humic thì mình xài khoảng bao này mình xài khoảng ký humic để cho nó hấp thụ phân bón cho nó mạnh anh chị, kích thích bù rễ hấp thụ phân bón cho mạnh. Ví dụ như mình rải trong bao này thì cái cây nó ăn được nửa bao đi, nhưng mà có humic này vô thì nó ăn khoảng hơn nửa bao đó, khoảng 3 phần này. Đó, nó còn thắt thoát một phần, còn không có humic thì nó ăn khoảng nửa phần. Đó, có humic vô kích thích bù rễ mạnh lên cái nó hút phân mạnh đó anh chị, là nó sẽ ăn phân, cây mình nó ăn phân mạnh hơn. Đó, bù rễ nó cũng khỏe mạnh nữa. Thì bữa nay thì em sẽ rải